Sông Dương Tử, dòng sông dài hơn 6.300 km, là mạch máu kinh tế của Trung Quốc suốt hàng nghìn năm lịch sử. Nơi mỗi ngày có hàng nghìn con tàu nặng hàng chục nghìn tấn qua lại, đang tồn tại một công trình mà ít người dám tin là có thể xây dựng được. Ở độ sâu hơn 50 m dưới lòng sông Dương Tử, các công nhân đã khoan xuyên qua bùn, cát, nước ngầm và áp lực khủng khiếp để tạo ra một đường hầm giao thông dài hàng km. Nhưng giữa quá trình thi công, một thảm họa đã xảy ra. Một cỗ máy đào hầm dài 145 m, nặng 5.000 tấn, bị mắc kẹt vĩnh viễn dưới đáy sông, không thể di chuyển, cũng không thể tháo dỡ. Ở độ sâu này, áp lực nước đủ lớn để bóp méo thép, đủ mạnh để phá hủy bất kỳ công trình nào nếu chỉ cần một sai sót nhỏ. Nhưng điều xảy ra sau đó đã khiến cả thế giới kỹ thuật phải sửng sốt. Các kỹ sư Trung Quốc đã biến thất bại của siêu dự án thành kỳ tích, giải cứu thành công máy khoan hầm khổng lồ bị mắc kẹt sâu dưới lòng sông. Vậy họ đã làm thế nào? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu trong video ngày hôm nay nhé! Nằm ở hạ lưu sông Dương Tử, nơi có lưu lượng tàu bè nhộn nhịp bậc nhất thế giới, việc kết nối hai bờ là một thách thức suốt hàng thế kỷ. Dự án đường hầm sông Dương Tử, Giang Âm Cảnh Giang ra đời không chỉ để rút ngắn khoảng cách mà còn là minh chứng cho khát vọng chinh phục thiên nhiên của con người. Trước khi có đường hầm, toàn bộ giao thông Bắc Nam khu vực này phụ thuộc vào cầu Giang Âm. Nhưng cây cầu này thường xuyên quá tải. Tai nạn, sửa chữa hay thời tiết xấu đều có thể khiến toàn bộ chuỗi cung ứng bị tê liệt. Giải pháp duy nhất là đi xuống dưới lòng sông. Theo thiết kế, đường hầm có đường kính khổng lồ lên đến 15,53 m, đủ rộng để xếp 3 làn xe ô tô mỗi chiều. Với tổng chiều dài 11.825 km, trong đó phần chìm dưới sông dài 4,9 km. Phần sâu nhất nằm 82 m dưới đáy sông, sâu hơn nhiều so với những tuyến metro thông thường. Mục tiêu của dự án là xây dựng một đường hầm đường bộ có thể hoạt động 24/7, chịu được lưu lượng giao thông khổng lồ và tồn tại hàng trăm năm dưới lòng sông. Đây là dự án đường hầm có đường kính lớn nhất, áp lực nước đầu vào cao nhất và đòi hỏi kỹ thuật phức tạp nhất thế giới tính đến thời điểm thi công. Để đào được đường hầm này, Trung Quốc sử dụng máy đào hầm TBM, nhưng đây không phải loại thông thường. Cỗ máy này dài 150 m, tương đương một đoàn tàu điện ngầm, trọng lượng lên đến 5.000 tấn, bằng trọng lượng của một tàu khu trục hải quân, công suất thì gấp 10 lần máy đào thông thường. Để đối phó với địa tầng phức tạp gồm cát sét và đá, các kỹ sư đã sử dụng công nghệ TBM áp lực đất cân bằng tiên tiến nhất. Máy tạo ra một bức tường áp lực ngay tại mặt cát, vừa đào đất, vừa lắp ngay các tấm vỏ bê tông cốt thép hình vòng cung để chống đỡ. Mỗi ngày, cỗ máy tiến tới trung bình 20 m, một tốc độ đáng kinh ngạc với quy mô khổng lồ như vậy. Tất cả diễn ra trong môi trường áp suất cao, nơi nước chỉ chờ một khe hở nhỏ để tràn vào. Kẻ thù lớn nhất không phải đá cứng, mà là bùn mềm pha cát mịn, luôn thay đổi, luôn dịch chuyển. Chỉ cần tốc độ khoan hoặc áp suất sai lệch, mặt đất phía trên có thể sụt lún ngay lập tức. Vào tháng 2 năm 2023, một sự cố ngoài dự kiến đe dọa làm chệch hướng dự án đường hầm vượt sông Trường Giang dài 6,4 km. Khi quá trình đào hầm đi được một nửa, ở độ sâu 54 m, cảm biến bắt đầu ghi nhận lực cản tăng đột ngột, tốc độ quay giảm, áp suất buồng đào mất cân bằng. TBM đã gặp một vùng địa chất cực kỳ phức tạp, gồm bùn mềm pha cát mịn cộng với nước ngầm áp suất cao. Hỗn hợp này chui ngược vào buồng đào, gây kẹt đầu cắt, làm tăng ma sát lên toàn bộ thân máy. Khi TBM dừng lại, đất xung quanh nhanh chóng tái nén. Lực ép từ mọi phía khóa chặt thân máy, giống như đổ bê tông xung quanh nó vậy. Không có cách nào sửa chữa hay kéo lùi chiếc máy này, trong khi nó phải chịu áp lực nước cực lớn, khiến cỗ máy trị giá khoảng 50 triệu đô la, gần như bị chôn vùi vĩnh viễn, khiến toàn bộ dự án rơi vào bế tắc. Sự cố xảy ra ngay bên dưới luồng hàng hải chính của sông Dương Tử. Đây không phải một chiếc máy nhỏ, nó dài 150 m, nặng 5.000 tấn và bị chôn vùi hoàn toàn dưới đáy sông. Áp lực nước tại vị trí này lên tới gần 0,76 MPa, gây ra lực ép khoảng 77 tấn trên mỗi mét vuông của máy. Không thể đào từ trên xuống, không thể kéo lên và cũng không thể bỏ lại vì toàn bộ dự án sẽ thất bại.
Áp lực nước, áp lực thời gian và áp lực kỹ thuật đè nặng, các kỹ sư Trung Quốc đứng trước một bài toán chưa từng có tiền lệ. Cuối cùng, sau nhiều cuộc họp chuyên sâu do Viện Hàn Lâm Kỹ thuật Trung Quốc chủ trì, một kế hoạch cứu hộ chưa từng có tiền lệ đã được vạch ra. Nhóm kỹ sư triển khai máy đào hầm thứ hai, đào từ hướng ngược lại để cứu TBM bị mắc kẹt giữa lòng sông. Nhưng trên thực tế, đây là một trong những nhiệm vụ khó nhất của kỹ thuật đào hầm hiện đại. Các kỹ sư phải dự đoán chính xác chuyển động của nền đất dưới lòng sông, điều khiển đường khoan dài hàng km, với sai số chỉ tính bằng mm, đồng thời tránh mọi lệch hướng, dù là nhỏ nhất, để ngăn nguy cơ sập hầm hoặc nước sông tràn vào. Để bảo đảm an toàn, họ sử dụng công nghệ đóng băng nền đất tiên tiến, tạo ra hàng rào băng ở nhiệt độ âm 13 độ C nhằm ổn định toàn bộ khu vực kết nối. 6 tháng sau sự cố, máy khoan thứ hai bắt đầu tiến chậm rãi từ bờ đối diện về phía cỗ máy bị kẹt trong đường hầm. Để đạt được độ chính xác cần thiết, nhóm kỹ sư đã phát triển hệ thống dẫn hướng trực quan theo thời gian thực. Camera và cảm biến gắn trên máy khoan thu thập dữ liệu đào hầm và thông tin môi trường, cho phép giám sát toàn diện. Mục tiêu đặt ra khắt khe đến mức đáng kinh ngạc, sai số cho phép nhỏ hơn độ dày của một đồng xu. Trong bóng tối, hai cỗ máy khổng lồ tiến về phía nhau dưới hàng chục mét bùn và nước. Chỉ cần lệch vài cm, thảm họa sẽ không thể tưởng tượng. Và điều tưởng như không thể đã xảy ra. Ngày 21 tháng 7 năm 2025, hai TBM chạm nhau trong lòng đất, sai lệch theo phương thẳng đứng chỉ vỏn vẹn 2 mm, còn độ lệch ngang gần như bằng không, một trong những cuộc bắt tay chính xác nhất trong lịch sử xây dựng hầm. Tuy nhiên, việc kết nối thành công mới chỉ là bước đầu. Giai đoạn thứ hai là đóng băng khu vực mối nối. Với cả hai máy khoan đều bị bao quanh bởi đất bão hòa nước và toàn bộ trọng lượng của dòng sông phía trên, việc ổn định khu vực tiếp giáp là tối quan trọng để tránh sụp đổ. Các lớp địa chất tại điểm xảy ra sự cố chủ yếu là cát mịn, một dạng địa tầng có độ thấm cao và chịu áp lực lớn. Chỉ cần một điểm rò rỉ cũng có thể khiến nước tràn ngập đường hầm và thiết bị. Và một trong những cách hiệu quả nhất để kiểm soát nước là đóng băng nó. 2 năm sau sự cố, lớp vỏ chính tại hai đầu kết nối đã được ghép hoàn chỉnh và các đội thi công từ hai phía chính thức gặp nhau. Đến cuối tháng 11, đoạn kết nối dưới nước của đường hầm đã hoàn thành, khép lại 5 năm xây dựng phần kết cấu chính của đường hầm. Công trình dự kiến sẽ được đưa vào khai thác toàn tuyến vào giữa năm nay. Nhờ cú ghép nối chính xác này, các kỹ sư có thể tiếp cận chiếc TBM bị hỏng, xử lý sự cố và quan trọng hơn là cứu toàn bộ dự án khỏi nguy cơ bị xóa sổ. Đường hầm không những không bị bỏ dở mà còn có thể tiếp tục thi công theo đúng kế hoạch. Thành tích này không chỉ là câu chuyện cứu một cỗ máy hay một công trình cụ thể, mà còn cho thấy tư duy linh hoạt, khả năng lập kế hoạch và trình độ điều khiển chính xác của công nghệ đào hầm hiện đại đã đạt tới một tầm cao mới. Bạn nghĩ sao về kỳ tích này? Nếu một cỗ máy 5.000 tấn bị mắc kẹt dưới đáy sông, bạn có dám đào thêm một đường hầm để cứu nó không? Hãy like, subscribe và bật chuông cho High Tech Amazing để tiếp tục khám phá những công trình không tưởng của loài người.